Như vậy là chúng ta có thể thấy được là sau hai trận đấu đầu tiên, chiến thắng đều thuộc về những tay đua của đội đua Monster Energy Yamaha MotoGP. Chặng đầu là Maverick Vinales và chặng thứ hai là Fabio Quartararo. Đây là pha đề pa xuất phát không thực sự tốt của Maverick Vinales thì đành tụt xuống rất sâu. Vinales đã để cho một loạt các tay đua vượt qua, trong số đó có cả Fabio Quartararo. Đây là Jack Miller. Chặng đua mà Miller cùng với đồng đội của anh đang rất cố gắng. Một cú va chạm ở tốc độ khoảng 200 km/h với Joan Mir. Và sau đó cả hai tay đua đã chest talk trên đường đua rất nhiều.